Anh em chắc ai cũng từng rơi vào một tình huống rất khó chịu. Mình đúng rành rành, nhưng vì đối phương có tiền, có quan hệ, nên cuối cùng người chịu thiệt vẫn là mình. Cái cảm giác cầm trong tay lẽ phải mà không có bất kỳ tiếng nói nào đứng về phía mình. Nó không chỉ là bực bội mà là uất nghẹn. Và với bạn, cảm giác đó không phải đến từ một câu chuyện xa lạ nào trên mạng, mà nó bắt đầu từ chính gia đình mình. Bạn vẫn nhớ như in cái ngày cha mẹ đứng trước một gã giàu mới nổi trong vùng, run rẩy, nhún nhường, bất lực nhìn mảnh đất hương hỏa bị lấy đi bằng những giấy tờ và mối quan hệ mà họ không thể hiểu, cũng không thể chống lại. Ngay khoảnh khắc đó, bạn nhận ra một điều rất rõ ràng. Trong thế giới này, chỉ đúng thôi là chưa đủ, nếu bạn không đủ mạnh để bảo vệ cái đúng đó. Và cũng từ lúc ấy, một ý nghĩ bắt đầu hình thành rằng nếu không ai đứng ra bảo vệ công lý, thì bạn sẽ là người làm điều đó. Level 1. Cử nhân luật. Bạn bước chân vào đại học không phải để lấy tấm bằng, mà để sau này không phải đứng nhìn bất lực thêm một lần nào nữa. Nhưng thực tế dội cho bạn gáo nước lạnh. Luật không hào nhoáng. Nó là những trang giấy dày đặc và khô khốc. Mỗi ngày của bạn là một vòng lặp. Sáng lật từng điều bộ luật, chiều vùi đầu ở thư viện, tối lại vật lộn với những khái niệm năng lực hành vi, chỉ để tự hỏi một hành vi là sai vì cẩu thả hay sai vì quá tự tin. Và chỉ một sự khác biệt nhỏ đó thôi cũng có thể quyết định số phận của cả một con người sau này. Càng học, bạn càng thấy mệt mỏi. Không phải vì lười, mà vì bạn bắt đầu hiểu rằng nếu mình hiểu sai một tố chữ, cái giá phải trả sẽ không phải là một điểm số, mà là cuộc đời của người khác. Nhiều lúc bạn cũng muốn bỏ cuộc, nhưng rồi hình ảnh cha mẹ ngày đó lại hiện lên, kéo bạn trở lại bàn học. Chính nỗi sợ đó biến bạn thành một kẻ cực đoan. Học ngày không đủ, tranh thủ học đêm. Học hết bài chứ không hết giờ. Xuyên lễ, xuyên Tết, xuyên ngày nghỉ. Ăn tranh thủ, ngủ khẩn trương, 3K 4 kíp, quyết tâm đỗ đạt. Đổi lại là đôi mắt mỏi mệt và những năm tháng không biết đến vui chơi. Nhưng cuối cùng, bạn cũng tầm được tấm bằng cử nhân trên tay. Tấm vé đầu tiên để rời xa bàn học và bước đến nơi mà công lý thực sự được định đoạt. Level 2. Công chức tòa án. Để bước chân vào tòa án, bạn phải vượt qua kỳ thi tuyển công chức với tỷ lệ chọi khốc liệt. Vòng 1 là trắc nghiệm kiến thức chung và bộ máy nhà nước. Vòng 2 là bài thi viết chuyên môn đầy áp lực. Tại đây, bạn phải giải quyết các tình huống thực tế và soạn thảo văn bản chính xác đến từng dấu phẩy. Bởi chỉ một sai sót nhỏ, toàn bộ lập luận pháp lý có thể sụp đổ. Khi có tên trong danh sách biên chế, bạn tự hào bao nhiêu thì thực tế lại vả và mộng tưởng bấy nhiêu. Không áo choàng, không búa gỗ, công việc hàng ngày của bạn là đánh vật với núi hồ sơ và tiếng máy photo chạy liên tùng tục. Bạn phải kiểm tra tính hợp lệ của từng lá đơn, tiếp xúc với đủ hạng người, từ những doanh nhân sành sỏi đến những bác nông dân tay chân lấm bùn, lóng nóng không biết ký tên ở đâu. Chính tại đây, sự tử tế của bạn bị thử thách. Những phong bì tiền trả nước được dúi vào tay để đổi lấy việc xử lý hồ sơ nhanh hơn. Bạn hiểu ra, công lý không chỉ bị đe dọa từ bên ngoài, mà còn bị thử thách ngay từ bên trong hệ thống. Nếu bạn nhận, cán cân trong lòng bạn sẽ lệch ngay từ những bước đầu tiên. Nhưng bạn đã chọn lắc đầu. Bạn chọn cách sống low key, tận tình giải thích quy trình cho những người yếu thế, giống như cha mẹ mình năm xưa. Dù mức lương ít ỏi và những tiếng than khóc mỗi ngày bắt đầu bào mòn tâm trí, nhưng chính sự liêm chính đó đã giúp bạn được tin tưởng. Khi bạn đã chứng minh được sự cẩn mẫn, trung thực tuyệt đối trong việc quản lý hồ sơ và chính thức được bổ nhiệm làm thư ký tòa án, vị trí đưa bạn tiến sâu hơn vào bếp núc của những phiên tòa. Level 3. Thư ký tòa án. Bạn làm thư ký tòa án trong ít nhất 5 năm. Đây là quãng thời gian bạn trực tiếp tham gia vào các vụ án cùng với thẩm phán. Công việc nhàn thôi. Bạn bắt đầu từ việc chuẩn bị những xấp hồ sơ dày cộp. Bạn phải tự mình đi gửi giấy mời, đảm bảo từng người liên quan đều nhận được thông báo để đến tòa đúng giờ. Trong các phiên tòa, bạn ngồi ngay phía dưới bàn của thẩm phán, đôi tay gõ máy tính liên tục để ghi lại không thiếu một từ nào trong lời khai của các bên. Bạn phải tập trung cao độ vì biên bản phiên tòa do bạn viết chính là bằng chứng quan trọng nhất để đưa ra phán quyết cuối cùng. Có vẻ không nhàn lắm. Vì là người trực tiếp quản lý hồ sơ, bạn trở thành mục tiêu săn đón của các luật sư và người đi kiện. Có những người lân la mời bạn đi ăn trưa, hoặc gửi tặng những món quà nhỏ chỉ để hỏi xem em dạo này thế nào, thích gì, ghét gì. Họ không trực tiếp đưa tiền, họ đưa sự quan tâm để nhờ bạn đặt hồ sơ của họ lên trên cùng, hoặc nhắc khéo với thẩm phán một câu. Đây chính là những viên đạn bọc đường bạn cần phải né tránh. Suốt 5 năm này, bạn nhìn thấy đủ mọi chuyện trong xã hội.
Có những gia đình anh em ruột thịt đánh đấm nhau, kiện nhau chỉ vì một mảnh đất. Có những người hiền lành bị kẻ xấu lừa gạt hết tài sản bằng những bản hợp đồng có nhiều chữ nhỏ lắt léo mà họ không đọc kỹ. Điều đó cho bạn biết rằng làm thẩm phán không chỉ là thuộc lòng các cuốn sách lật, mà còn phải biết nhìn ra sự thật đằng sau những lời nói dối. Bạn học cách giữ bình tĩnh khi nhìn thấy những giọt nước mắt hay những cơn tức giận trong phòng xử án. Khi đã tích lũy đủ kinh nghiệm thực tế và không để xảy ra sai sót nào trong hàng trăm bộ hồ sơ, bạn đã nắm rõ cách một phiên tòa hoạt động từ lúc bắt đầu đến khi kết thúc. Lúc này, lãnh đạo tòa án tin tưởng và cử bạn đi học khóa đào tạo nghiệp vụ xét xử để phát triển nhiều hơn. Level 4. Học viên nghiệp vụ xét xử. Bạn tạm rời xa những chồng hồ sơ dày cộp. Trong suốt một năm này, bạn phải tập đóng vai người cầm búa. Bạn và đồng nghiệp sẽ thay phiên nhau vào vai thẩm phán, kiểm sát viên và luật sư. Bạn phải học cách vạch trần những lời nói dối thông qua ánh mắt và cử chỉ của đối phương. Bạn được dạy cách đặt những câu hỏi hiểm hóc, khiến kẻ phạm tội dù có chuẩn bị kỹ đến đâu cũng phải lộ ra sơ hở. Nhiệm vụ nặng nề nhất mỗi đêm là viết bản án nháp. Bạn đọc hàng ngàn trang tài liệu của những vụ án có thật, rồi tự mình đưa ra phán quyết. Bản án đó phải chặt chẽ đến mức dù luật sư giỏi nhất cũng không thể tìm ra kẽ hở để kháng cáo. Cơ mà tôi nghĩ, đối với thế hệ Gen Z thì phiên tòa sẽ xảy ra kiểu như thế này. Luật sư: Kính thưa quý tòa, thì vào ngày 3 tháng 8, bị cáo có úp một story liên quan đến vụ án ăn vụng. Thẩm phán: Còn bằng chứng nào thuyết phục hơn không? Luật sư: Thẩm phán đợi em xíu. Tất cả em có chụp ảnh tin nhắn Messenger và quay video bỏ vào danh sách phát rất cẩn thận. Bị cáo: Sao góc quay trong video bằng chứng anh đưa ra quá là dìm tôi vậy? Tôi không chấp nhận bằng chứng này. Hôm đó tôi đang bị deadline dí. Luật sư: Tôi thấy lời khai của bị cáo chưa đủ wow và bị cáo không có bằng chứng ngoại phạm rõ ràng. Nhưng tôi thì có ảnh chụp màn hình cuộc trò chuyện đấy nha. Lưu ý, vừa rồi chỉ là tình huống hài giả định, không hề có thật. Mặc dù được coi là thế hệ cợt nhả, nhưng tôi nghĩ Gen Z khi làm thẩm phán trong thời đại này vẫn có nhiều thế mạnh khi biết ứng dụng công nghệ cao, tư duy phá cách, thẳng thắn, trực diện cho công lý. Có một kỹ năng bạn cần rèn luyện là poker face, gương mặt không cảm xúc. Trong các bài tập, giảng viên, thường là những thẩm phán lão làng, sẽ dùng mọi cách để chọc giận hoặc làm bạn mủi lòng. Nếu bạn lỡ rơi nước mắt trước một hoàn cảnh thương tâm hay nổi nóng trước một kẻ ngoan cố, bạn sẽ bị đánh trượt ngay lập tức. Thẩm phán phải là người đứng ngoài mọi cảm xúc để giữ cho cán cân luôn thẳng đứng. Thực tế, bạn phải nhẵn mặt với hàng trăm nghị định, thông tư mới nhất để không bao giờ bị tụt hậu. Bạn thăng cấp khi vượt qua kỳ thi tuyển chọn thẩm phán quốc gia. Đây là một kỳ thi sống còn với tỷ lệ đào thải rất cao. Chỉ những người có điểm số nằm trong nhóm dẫn đầu, có bản lĩnh vững vàng và lý lịch hoàn toàn sạch mới được hội đồng tuyển chọn đề nghị chủ tịch nước bổ nhiệm vào vị trí tiếp theo. Level 5. Thẩm phán dự bị. Lần đầu khoác chiếc áo choàng đen bước vào phòng xử án, cảm giác oai nghiêm lắm. Nhưng hãy nhớ, bạn vẫn chưa được cầm búa gõ cộp một phát để định đoạt số phận ai đâu. Giai đoạn này, bạn nửa là chuyên gia pháp lý, nửa là thám tử tư. Bạn không chỉ ngồi phòng máy lạnh mà phải trực tiếp đi xác minh hiện trường. Có những vụ tranh chấp đất đai kéo dài hàng chục năm, bạn phải đi ủng, đội nón lá, lội xuống tận ruộng dưới nắng gắt để đo đạc từng mét đất. Bạn học cách lắng nghe nhân chứng già yếu kể chuyện cả buổi chỉ để chắt lọc một chi tiết nhỏ. Hay nhìn xuyên qua các bản giám định để phát hiện những chữ ký giả mạo lắt léo nhất. Đáng sợ nhất không phải là hồ sơ mà là áp lực từ các mối quan hệ. Khi bạn có danh hiệu thẩm phán, những người họ hàng xa, bạn cũ bỗng nhiên xuất hiện với những cuộc gọi hỏi thăm mang theo lời nhờ vả. Để giữ sự liêm chính, bạn buộc phải thu hẹp vòng kết nối, từ chối những buổi tiệc tùng không rõ mục đích và chấp nhận sự xa lánh của những người xung quanh. Song song đó là sự giám sát gắt gao từ các bậc tiền bối. Mọi bản dự thảo phán quyết bạn viết ra đều bị soi xét kỹ lưỡng. Chỉ cần một lập luận thiếu sắc bén, bạn sẽ bị phê bình gay gắt trước hội đồng chuyên môn. Đây chính là giai đoạn uốn cây từ thuở còn non, buộc bạn phải trở nên bản lĩnh và tuyệt đối không được phép chủ quan. Khi các bản dự thảo ngày càng chuẩn xác và hồ sơ cá nhân hoàn toàn sạch trước mọi cám dỗ, bạn mới đủ chín chắn để được bổ nhiệm làm thẩm phán chính thức, bắt đầu hành trình leo 8 bậc dài đằng đẵng. Level 6. Thẩm phán tòa án nhân dân. Đây là lúc bạn chính thức cầm búa định đoạt số phận người khác. Theo luật mới, bạn sẽ bước vào hành trình chinh phục 8 bậc thẩm phán. Quy tắc rất khắc nghiệt, cứ mỗi năm làm tốt nhiệm vụ, bạn mới được xét lên một bậc.
Để chạm đến bậc 8, đỉnh cao của sự lão luyện, bạn cần ít nhất 35 năm giữ mình liêm chính và không để xảy ra sai sót chuyên môn. Bạn không đợi đến lúc ra tòa mới biết vụ án. Bạn phải nghiên cứu, đọc từng trang bút lục, đối chiếu lời khai tại công an và lời khai tại tòa, phát hiện sai sót, kiểm tra xem quy trình bắt giữ có đúng không, chứng cứ có bị làm giả không. Nếu hồ sơ non, họ phải viết lệnh yêu cầu điều tra bổ sung, lên kịch bản xét hỏi, soạn sẵn bộ câu hỏi để truy bị cáo tại phiên tòa sắp tới. Với án dân sự, đất đai, ly hôn, nợ nần, bạn phải dành rất nhiều thời gian để hòa giải. Bạn đóng vai trò người kết nối, khuyên bảo các bên tự thỏa thuận để không phải xử. Đây là lúc bạn bộc lộ kỹ năng tâm lý, dỗ dành có, răn đe có, giữ trật tự khi luật sư và kiểm sát viên tranh cãi nảy lửa. Sau khi vào phòng nghị án, bạn cùng hội thẩm nhân dân biểu quyết để ra bản án. Sau khi phiên tòa kết thúc, bạn vẫn chưa hết việc. Bạn tiếp tục tự tay đánh máy bản án dài hàng chục, hàng trăm trang. Mỗi câu chữ phải chuẩn pháp luật, vì chỉ cần sai một ý, bản án có thể bị tòa cấp trên hủy. Điều này ảnh hưởng trực tiếp đến việc nâng bậc 5 năm trên lần của bạn. Mỗi tháng phải xử xong bao nhiêu vụ, nếu để án quá hạn, bạn sẽ bị kỷ luật. Thế nhưng, khi quyền lực càng lớn, bạn càng trở thành tâm điểm của những mạng lưới môi giới tinh vi. Có thể là một đồng nghiệp cũ mời cà phê, một luật sư sành sỏi lân la làm quen, hay thậm chí là một vị lãnh đạo nhờ quan tâm. Bạn đứng giữa sự giằng xé. Một bên là lý tưởng công lý thời sinh viên, một bên là áp lực từ những mối quan hệ lâu năm. Ở thời đại công nghệ số, không có bí mật nào là vĩnh viễn. Chỉ cần bạn bước lệch một lần, dù rất nhỏ, toàn bộ sự nghiệp 35 năm của bạn sẽ toang. Nếu bạn vượt qua hàng ngàn phiên tòa và hàng trăm phép thử nhân phẩm mà không để lại vết nhơ, bạn đã đủ tiêu chuẩn để bước tới nấc thang cuối cùng. Level 7. Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao. Chúc mừng, bạn đã chạm tay vào đỉnh cao mà bất kỳ ai theo ngành luật cũng khao khát. Công việc lúc này không còn là đi hiện trường hay hòa giải dân sự, mà tập trung vào trí tuệ và quyền lực tối cao. Ở vị trí này, bạn nắm giữ 3 quyền năng lớn. 1. Xét xử giám đốc thẩm, tái thẩm, xét lại các bản án đã có hiệu lực nhưng bị kháng nghị do sai lầm nghiêm trọng. Bạn làm việc trên hồ sơ giấy tờ trong những cuộc họp kín đầy căng thẳng để định đoạt các đại án nghìn tỷ. 2. Tổng kết và giải thích luật. Bạn viết án lệ làm mẫu cho cả nước và soạn thảo nghị quyết hướng dẫn những điều luật khó hiểu. 3. Giám sát hệ thống. Bạn thanh tra các tòa án địa phương, xét duyệt nhân sự và đề xuất chính sách tư pháp cấp quốc gia. Tháng 3 năm 2022, bạn bước vào căn phòng làm việc mới tại Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng. Từ cửa sổ nhìn ra, biển Mỹ Khê đẹp lắm, nhưng những xấp hồ sơ đặt trên bàn bạn thì lại cực kỳ nặng mùi. Bạn đang ngồi ở cái ghế có quyền phán quyết cuối cùng cho những đại dự án bất động sản nghìn tỷ, hoặc định đoạt tương lai của những bị cáo trong các vụ án hình sự chấn động. Bạn vẫn tin mình là người tử tế, cho đến khi bà N, cựu phó phòng giám đốc kiểm tra, người đồng nghiệp mà bạn vẫn coi là chị em thân thiết, gõ cửa bước vào. Bà N không mang theo sự đe dọa, bà ấy mang theo một nụ cười hiền hậu và một lời gửi khắm. Anh em trong nhà cả ấy mà. Bà ấy kể về một luật sư sành sỏi tên A đang có một thân chủ, tha thiết muốn xin một suất án treo. Ban đầu bạn cũng đắn đo, suy nghĩ đơn giản, đó là sự nể nang đồng nghiệp. Bạn tự nhủ, chỗ chị em cũ nhờ vả, mình cứ xem xét kỹ hồ sơ, tìm ra vài tình tiết giảm nhẹ để giúp họ cũng chẳng sao. Đúng quy trình thôi mà. Một bữa tối sang trọng tại nhà hàng kín đáo, những lời tung hô về quyền uy của bạn. Bạn sướng phồng cả mũi. Và rồi là cái gật đầu đầu tiên, rồi cái gật thứ hai. Bạn si mê trong quyền lực, có kẻ tung người hứng. Tối hôm đó, bạn cũng không nhớ đã gật bao nhiêu phát. Bạn chính thức bước vào một mạng lưới nhện đen được giăng ra từ chính nội bộ. Vụ việc đầu tiên trôi qua êm đẹp, rào cản liêm chính bị phá vỡ, ngay khoảnh khắc bạn chấp nhận phong bì cảm ơn. Bạn tự huyễn hoặc hàng đã giao, tiền mới nhận, họ tự nguyện mà. Nhưng chính cái tự nguyện đó là chất gây nghiện, biến bạn từ người bảo vệ luật pháp thành kẻ mặc cả luật pháp. Từ năm 2022 đến 2024, văn phòng của bạn trở thành trung tâm của một mạng lưới tinh vi, nơi 20 vụ án được đem ra trưng bày như những ngón hàng. Mạng lưới này vận hành nhịp nhàng đến mức đáng sợ. Bà N, cựu phó phòng giám đốc kiểm tra, là mắt xích năng nổ nhất, trực tiếp môi giới tới 15 vụ. Thậm chí, ngay cả ông T, phó viện trưởng Viện Kiểm sát cấp cao, cũng tham gia vào cuộc chơi để đảm bảo các kháng nghị giám đốc thẩm đi đúng hướng. Các bạn tạo thành một vòng khép kín.
luật sư ngã giá với đương sự, bà N kết nối, ông T bật đèn xanh và cuối cùng là nốt bút của bạn cùng các đồng nghiệp như ông C, ông H để chốt hạ phán quyết. Để giữ an toàn, các bạn dùng bộ từ điển ký hiệu, án treo gọi là chờ, giảm án gọi là G. Bảng giá công khai, một suất án treo có giá 1,5 tỷ đồng, tính mạng con người cũng có giá. Chỉ cần 140 triệu để đổi lấy 1 năm 6 tháng tù, giảm nhẹ cho tội giết người. Bạn bắt đầu nhìn những xấp hồ sơ vụ án không phải qua những tình tiết tăng nặng giảm nhẹ, mà qua những con số, lại quả. Tổng số tiền hối lộ luân chuyển trong mạng lưới của bạn lên tới hơn 11,4 tỷ đồng. Bạn tự mãn đứng trên đỉnh cao, tin rằng sự phối hợp giữa tòa án và viện kiểm sát đã tạo ra một pháo đài bất khả xâm phạm. Mỗi lần một bản án được lật kèo, bạn lại thấy mình quyền năng hơn. Bạn không phải là kẻ nghiệp dư. Bạn hiểu rằng trong thời đại này, việc ôm từng túi tiền mặt là cách nhanh nhất để ăn cơm nhà nước. Vì vậy, bạn và các đồng minh trong mạng lưới đã chọn một phương thức hiện đại hơn, sạch sẽ hơn, đó là ngân hàng điện tử. Trong chuỗi 20 vụ án mặc cả công lý, có tới 16 vụ tiền được chuyển qua tài khoản. Bạn ngồi trong phòng làm việc, chỉ cần một cái lướt màn hình điện thoại là hàng trăm triệu, thậm chí hàng tỷ đồng đã hạ cánh an toàn. Và để giữ cho đôi tay mình trông có vẻ luôn sạch, bạn không bao giờ dùng tài khoản đứng tên mình. Bạn mượn căn cước của người thân, thậm chí là dùng luôn tài khoản ngân hàng của gã tài xế trung thành để nhận tiền hối lộ. Bạn tự nhủ, cơ quan điều tra có giỏi đến mấy cũng chẳng bao giờ check nổi mấy cái tài khoản vớ vẩn này. Bạn tin rằng mình đã tạo ra một khoảng cách an toàn, một vùng đệm hoàn hảo để biến những đồng tiền bẩn thành quà biếu không dấu vết. Bạn không làm việc đó một mình. Bà N, người chị em năng nổ nhất, đóng vai trò là kế toán trưởng của cả đường dây. Bà ấy trực tiếp thu tiền từ đương sự, thu lợi bất chính tới gần 3 tỷ đồng, rồi sau đó mới giải lại cho bạn và các thẩm phán khác như ông C, ông H. Trong khi bạn nghĩ mình đang húp trọn phần ngon, thì phần lớn miếng bánh đã bị các mắt xích trung gian và luật sư môi giới cắt phế dọc đường. Bạn, một lãnh đạo tòa án, đang đánh cược danh dự hơn 35 năm của mình để nhận về những mẩu tiền lẻ sau khi qua tay đám môi giới. Chính sự chót lọt của 16 vụ chuyển khoản trước đó đã làm bạn mở mắt. Bạn bắt đầu chi tiêu mạnh tay hơn, mua sắm những tài sản đứng tên người khác, tận hưởng cuộc sống xa hoa mà đồng lương thẩm phán không bao giờ chạm tới được. Bạn nhìn vào con số 11,4 tỷ đồng luân chuyển trong mạng lưới và thấy mình như một ông trùm không thể bị đánh bại. Bạn quên mất một quy tắc vàng trong thế giới số. Mọi giao dịch đều để lại dấu vân tay. Và rồi các điều tra viên bắt đầu lần theo sợi chỉ đỏ từ tài khoản của gã tài xế. Cuối năm 2024, một cơn địa chấn thực sự ập đến. Cơ quan điều tra bắt đầu vào cuộc. Họ không cần bắt quả tang bạn nhận tiền mặt. Họ chỉ cần bóc tách các lớp dữ liệu điện tử, sợi chỉ đỏ từ những tin nhắn ký hiệu chờ, G và những dòng tiền nhảy múa giữa các tài khoản trung gian đã phơi bày toàn bộ mạng lưới nhện đen mà bạn từng tự hào. Tháng 12 năm 2025, cả tòa nhà Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng rúng động khi hàng loạt người anh em của bạn lần lượt bị bế đi. Phiên tòa sơ thẩm tại Hà Nội biến thành một buổi tổng kết sai phạm đầy nhục nhã. Bạn đứng đó ở chính cái vị trí bị cáo mà hàng ngày bạn vẫn ngồi trên cao nhìn xuống với ánh mắt phán xét. Bà N, cựu phó phòng kiểm tra, nhận 13 năm tù. Ông C, cựu phó chánh án, nhận án 7 năm tù. Ông H cũng là phó chánh án, nhận 3 năm. Thậm chí, đồng minh từ bên viện kiểm sát là ông T cũng phải nhận bản án 8 năm 6 tháng tù vì tội nhận hối lộ và môi giới. Mọi chuyện chưa dừng lại. Bước sang tháng 1 năm 2026, giai đoạn 2 của đại án bùng nổ. Dựa trên lời khai của chính những người từng ngồi chung mâm nhậu với bạn, ngay cả ông B, cựu chánh án Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng, cũng không thoát khỏi vòng xoáy và chính thức nhập kho. Toàn bộ vương miện quyền lực của các bạn sụp đổ như một quân bài domino. 20 bản án mà các bạn đã dày công mặc cả đều bị kháng nghị giám đốc thẩm và hủy sạch để xét xử lại từ đầu. Những đương sự từng chi tiền tỷ để chạy án giờ đây lâm vào cảnh tiền mất tật mang, tiền bị sung tông quỹ, còn bản án mới thì nặng hơn nhiều vì tội đưa hối lộ. Tuy nhiên, giữa bóng tối của sự tha hóa, cái tên của thẩm phán T, chánh tòa kinh tế, bỗng chói sáng như một cái tát vào lòng tham của các bạn. Ông T cũng được tiếp cận, cũng được đưa 100 triệu đồng để cảm ơn sau khi xử xong. Nhưng ông đã kiên quyết từ chối. Sự tử tế của ông T không khiến ông nghèo đi, mà nó khiến ông trở thành người duy nhất có thể kê cao gối mà ngủ mỗi đêm. Trong khi đó, bạn với đống tiền bẩn trong tài khoản của gã tài xế chính thức khúc.
Hành trình leo danh của bạn kết thúc tại đây. Từ một đứa trẻ đứng nhìn cha mẹ khóc vì bất công, cho đến khi trở thành người đứng đầu hệ thống tư pháp, nhưng lại kết thúc bằng một bản án nhục nhã. Bạn thấy đấy, nghề thẩm phán không phải là để flex quyền lực, mà là nghề của sự giữ mình. Trong thế giới của những lời ngã giá, chỉ cần một phút giây chiếc cân trong lòng bạn lệch đi vì nể nang hay lòng tham, toàn bộ những gì bạn xây dựng hơn 35 năm sẽ cúc hoàn toàn trong phút mốt. Dù bạn đang là ai, làm bất cứ công việc gì, hãy luôn tỉnh táo trước những cám dỗ và sự sai trái. Bạn thấy hành trình này như thế nào? Liệu tiền bạc có đáng để đổi lấy một bản án ô nhục? Đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình leo danh nghề nghiệp và góc khuất đánh đổi đắt giá tiếp theo nha. Chào tạm biệt.